Việc chuẩn bị cho một chuyến bay nội địa tại Việt Nam không chỉ dừng ở việc đặt vé và có mặt đúng giờ. Một trong những khâu quan trọng nhất nhưng cũng thường gây ra nhiều phiền toái nhất chính là chuẩn bị hành lý xách tay. Việc nắm rõ tuân thủ quy định của từng hãng hàng không chỉ giúp bạn có một hành trình suôn sẻ, mà còn được tránh được những khoản phí không đáng có vốn có thể cao hơn cả tiền vé ngay tại cửa khởi hành. Mỗi hãng hàng không đều có những lý do chính đáng để đưa ra những quy định hành lý xách tay. Lý do hàng đầu là an toàn bay. Không gian trên khoang cabin có hạn và các hộp chứa đồ phía trên được thiết kế để chịu tải trọng nhất định. Hành lý quá khổ, quá nặng có thể gây nguy hiểm trong trường hợp máy bay đi vào vùng nhiễu động. Hơn nữa, việc kiểm soát hành lý giúp đảm bảo sự công bằng về không gian cho tất cả các hành khách và đẩy nhanh quá trình ổn định chỗ ngồi. Nhưng quy định vàng bất biến cần nắm rõ. Trước khi đi vào chi tiết của từng hãng, có những quy định an toàn chung mà mọi hành khách bắt buộc phải tuân thủ, bất kể bạn bay với hãng nào. Đầu tiên, chúng ta sẽ nói về pin sạc dự phòng, pin lithium. Đây là quy tắc tuyệt đối, tất cả các loại pin sạc dự phòng, pin lithium dự phòng và các thiết bị sử dụng pin lithium như laptop, điện thoại, máy ảnh phải được mang trong hành lý xách tay. Chúng ta bị cấm hoàn toàn ký gửi những hành lý này. Lý do là nguy cơ cháy nổ từ loại pin này. Nếu sự cố xảy ra trong khoang cabin, phi hành đoàn có thể phát hiện, xử lý kịp thời, điều không thể làm được nếu nằm trong hầm hàng. Thứ hai, vật phẩm bị cấm. Các loại như dao, kéo có lưỡi dài trên 6 cm, dao lam, vũ khí hoặc là vật mô phỏng vũ khí, chất dễ cháy nổ, bật lửa, diêm, xăng, sơn đều bị cấm tuyệt đối mang lên máy bay. Thứ ba là chất lỏng. Đối với các chuyến bay nội địa, quy định về chất lỏng thường dễ thở hơn các chuyến bay quốc tế vốn bị giới hạn là 100ml mỗi chai. Bạn có thể mang theo nước hoa, mỹ phẩm. Tuy nhiên, có một lưu ý đặc biệt với văn hóa ẩm thực Việt Nam, các loại mắm như là mắm tôm, mắm ruốc và sầu riêng do có mùi nồng thường bị cấm mang lên khoang hành khách dưới dạng xách tay, nếu không là muốn bị phạt. Nếu muốn vận chuyển, bạn phải đóng gói chung theo quy định và quy chuẩn cực kỳ nghiêm ngặt và gửi dưới hành lý ký gửi. Chúng ta sẽ tới với phân tích chi tiết quy định của từng hãng hàng không bay nội địa nha mọi người. Đây là phần quan trọng nhất bởi chính sách của mỗi hãng hàng không là khác nhau và ảnh hưởng trực tiếp đến trải nghiệm của các bạn. Đầu tiên, chúng ta sẽ nói tới Vietnam Airlines. Thường được xem là hãng hàng không có chính sách hành lý xách tay hào phóng nhất. Hạng phổ thông, bạn hành khách được phép mang một kiện hành lý chính và một kiện phụ. Kiện chính tối đa 10 kg, phụ kiện không quy định cân nặng cụ thể cho phụ kiện, nhưng đây có thể là túi xách, ba lô, laptop, túi đựng máy ảnh. Tổng trọng lượng toàn bộ hành lý xách tay bao gồm cả kiện chính và kiện phụ không được vượt quá 12 kg. Hạng thương gia, quyền lợi được nâng cao đáng kể so với hai kiện hành lý chính, mỗi kiện tối đa 10 kg và một phụ kiện. Tổng trọng lượng không quá 18 kg. Kích thước, cái này là quan trọng nha mọi người thường hay bỏ qua cái này. Kích thước kiện chính phải tuân thủ kích thước 3 chiều không vượt quá 56 x 36 x 23 cm. Phụ kiện không quá 40 x 30 x 15 cm. Lợi thế lớn nhất của Vietnam Airlines là 12 kg tổng trọng lượng và được việc phép một phụ kiện bên ngoài kiện chính điều này cực kỳ hữu ích cho những người đi công tác cần mang theo laptop, tài liệu hoặc là du khách muốn mang theo một túi xách cá nhân nhỏ nhỏ. Đó là Vietnam Airlines. Còn tiếp theo chúng ta sẽ tới với Vietjet Air, nơi 7 kg là 7 kg. Vietjet Air nổi tiếng với hãng hàng không có quy định nghiêm ngặt và kiểm soát gắt gao nhất về hành lý xách tay. Đặc biệt với các khoang hạng vé giá rẻ nha, hạng Eco và hạng Deluxe, hành khách được mang tổng cộng 7 kg hành lý xách tay. Gói 7 kg này bao gồm một kiện hành lý chính và một túi xách cá nhân nhỏ. Kiện chính kích thước không quá 56 x 36 x 23 cm. Túi cá nhân nhỏ phải tuân thủ một túi rất nhỏ, ví dụ như túi xách nữ nhỏ gọn, túi đựng laptop mỏng với kích thước không quá 30 x 20 x 10 cm. Hạng Skybox Business, quyền lợi cao hơn, thường là 10 kg đến 14 kg hoặc 18 kg tùy hạng vé. Và cái khó lớn nhất của Vietjet Air là hành khách thường hiểu lầm rằng họ buộc phải mang là một vali 7 kg cộng với một ba lô. Trên thực tế, 7 kg là tổng trọng lượng mọi thứ mọi người mang lên máy bay. Vietjet Air kiểm soát rất kỹ, không chỉ là tại quầy check-in mà còn là cân tại cửa ra máy bay luôn. Nếu bị phát hiện thì cái tiền đóng phạt quá cước tại cái cửa khởi hành chi phí của bạn sẽ trả rất là cao luôn. Nên thế các bạn phải chú ý cái vấn đề này nha. Thứ ba, chúng ta sẽ tới với Bamboo Airways.
Nói chung, Bamboo Airways dường như đã tìm ra một điểm cân bằng hợp lý mang lại lợi ích cho hành khách nhưng vẫn đảm bảo quy chuẩn. Đầu tiên, chúng ta sẽ tới với hạng phổ thông. Hành khách được mang một kiện chính và một vật dụng nhỏ. Kiện chính tối đa 7 kg, kích thước 56 x 36 x 23 cm. Vật dụng nhỏ thì tối đa là 3 kg, kích thước không quá 40 x 30 x 10 cm. Tổng trọng lượng mà bạn có thể mang là 10 kg, chia làm 2 kiện. Hạng thương gia thường được là 2 kiện, mỗi kiện là 7 kg cộng thêm một vật dụng nhỏ nữa khoảng 3 kg. Vậy chúng ta sẽ có khoảng 20 kg. Đây là một chính sách rất thông minh, được hành khách đánh giá rất là cao. Việc tách bạch 7 kg cho vali và 3 kg cho hành lý kiểu túi xách, ba lô, laptop hành khách giúp dễ dàng sắp xếp đồ đạc. Bạn có thể thoải mái mang theo các thiết bị điện tử hoặc là đồ dùng cá nhân cần thiết mà không bị lo bị tính gộp vào tổng trọng lượng 7 kg của vali chính. Và đặc biệt hơn thì việc đóng gói và chiến lược để sống sót qua các cửa an ninh cũng là một điều mọi người nên biết nha. Và biết luật là một chuyện, nhưng làm thế nào để tối ưu hóa cái hành lý của mình trong khuôn khổ cho phép lại là một nghệ thuật. Một, cân hành lý tại nhà. Đây là bước không thể bỏ qua được. Hãy đầu tư một chiếc cân treo điện tử nho nhỏ thôi. Bạn có thể mua trên Shopee này và các sàn thương mại điện tử khác, nhỏ gọn. Nếu không, bạn có thể dùng cân sức khỏe này, cân trọng lượng của bạn này, sau đó là cân trọng lượng cái xem bạn là cầm cái vali bao nhiêu kg, rồi lấy đồ đó ra trừ trước. Đừng bao giờ đóng gói ước chừng vì sai số có thể khiến bạn trả giá đắt đấy. Và thứ hai là kỹ thuật cuộn tròn quần áo. Thay vì gấp theo kiểu truyền thống mọi người thường hay gấp thì hãy cuộn tròn quần áo. Kỹ thuật này không chỉ giúp tiết kiệm không gian đáng kể mà còn giúp quần áo ít bị nhăn hơn. Tận dụng cái cơ thể, đây là chiêu cuối cùng nhưng rất hiệu quả nha mọi người. Những vật dụng nặng như là áo khoác jean này, áo hoodie này, hoặc là đôi giày bút, hãy mặc chúng lên người khi đi qua cửa kiểm soát. Sau khi đi lên máy bay, bạn có thể cởi ra và cất nó đi. Cái này là mình không khuyến khích nè, nhưng mà nếu mà đây là chiêu thức cuối cùng rồi và bạn có thể sử dụng chiêu này, vì nhiều khi chỉ quá 1-2 kg thì chúng ta vẫn có thể xử lý được như vậy, nhưng đừng có quá là khoảng 10-15 kg, là cái đó thì không đúng rồi đó. Thứ tư thì cái này rất là dễ dàng chọn vali phù hợp thôi. Bản thân việc chiếc vali cũng là một phần của tổng trọng lượng mà. Một chiếc vali nhỏ, vỏ cứng nặng 3 kg sẽ ăn mất phần không gian, cái nửa số cân của bạn có thể được mang rồi đúng không? Hãy ưu tiên chọn các loại vali vải hoặc là vali siêu nhẹ luôn để tối đa hàng hóa đồ đạc mang theo. Luôn luôn kiểm tra lần cuối. Chính sách của các hãng có thể thay đổi theo thời gian nha, thay đổi theo từng loại vé khuyến mãi. Và hãy nhớ rằng nhiều hãng hàng không sẽ thay đổi chính sách liên tục luôn. Có nhiều chặng bay thì họ sẽ thay đổi chính sách rất là nhiều luôn. Vì vậy, trước mỗi chuyến bay hãy dành thêm 2 phút truy cập vào website chính thức của hãng hàng không, hoặc là kiểm tra các email cũng như là trên vé của mình xem là bạn đã tuân thủ hoặc là có những thông báo quy định gì về hành lý xách tay không. Tóm lại, việc chuẩn bị hành lý xách tay thông minh là một phần quan trọng trong một chuyến đi thành công. Bằng cách hiểu rõ quy định của từng hãng, áp dụng các mẹo đóng gói hiệu quả, bạn sẽ hoàn toàn tự tin sải bước qua cửa an ninh và qua các cửa kiểm soát cân ký, sẵn sàng cho một hành trình thoải mái và không một chút phiền muộn nào. Và hôm nay podcast đến đây là kết thúc rồi. Cũng cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi. Mọi lời động viên góp ý mọi người nhớ để lại dưới phần bình luận cho mình với nhé. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.